Xin chào các bạn, mình là VK và trong video này mình sẽ chia sẻ cho các bạn ba cái launcher mà bạn có thể dùng để chơi Hytale miễn phí. Thì đó chính là Hytale F2B, Hybrism và Butter Launcher. Mình sẽ để link để tải ba cái launcher này ở dưới phần mô tả ha. Trước khi tải ba cái launcher này á, thì các bạn cần phải tải một số cái phần mềm trước. Thì ở cái trang của thằng Hytale F2B nè, bạn kéo xuống nó sẽ có cái phần Windows Prequisize nè, có nghĩa là những cái phần mềm mà bạn cần tải trước khi mà bạn tải cái launcher. Thì nó sẽ là Java JDK 25 và Visual Studio Redis phiên bản mới nhất. Trong hai cái này thì cái thằng Visual Studio Redis này nó quan trọng ha. Mình để ý là khi mà mình xài mấy launcher này mà thiếu cái này nè là nó sẽ bị lỗi. Đầu tiên là Java JDK 25 á, thì bạn bấm vô cái link đầu tiên Oracle, mình sẽ để link dưới phần mô tả luôn, bạn bấm vô xong rồi các bạn kéo lên tí ha, chọn JDK 25, ở dưới đây bạn chọn Windows, xong rồi bạn để ý phần x64 installer này nè ha, bạn tải cái chính giữa, bấm vô, bạn lưu chỗ nào đó ha, mình sẽ lưu ngoài desktop. Sau đó các bạn quay lại cái trang này, tiếp theo bạn tải cái này thì bạn có thể xài ở trên hay dưới cũng được. Mình sẽ tải hai cái luôn cho bạn coi. Thứ nhất là cái All-in-One của thằng Tech Power Up, bạn chọn download rồi bạn chọn Singapore thì nó ở gần Việt Nam nhất trong mấy cái này, click vô save. Hoặc là bạn có thể tải cái thứ hai ha, rồi save. Đầu tiên mình sẽ tải cái Java ha, bạn đúp chuột vô, bạn bấm Z rồi bạn bấm net thôi, rồi net tiếp luôn, rồi xong rồi bấm close. Tiếp theo là tới thằng Reddit ha, cài một trong hai nha các bạn, bạn không cần phải cài hai cái đâu. Nếu bạn muốn xài cái All-in-One á, bạn chuột phải vô, bạn giải nén nó ra một cái thư mục, bạn có thể xài WinRAR ha, mình thì mình xài 7zip, rồi mình extract ra một cái thư mục, xong mình mở cái thư mục đó lên. Thế là thằng All-in-One á, về cơ bản là nó sẽ cài hết những cái thằng dưới đây nè. Thì để cài á, các bạn mở cái file install on.bat này nè, chuột phải vô run as administrator, yes, thì nó sẽ tiến hành cài hết, bạn không cần phải bấm gì hết. Sau khi cài xong thì vậy thôi, đó, vậy là xong rồi đó. Đó là cách cài của cái thằng này. Cái thằng ở dưới, bạn chọn nó, bạn nhấn chuột phải Run as Administrator, rồi yes, xong rồi bạn chọn Agree, rồi Install. Xong, cài xong hai cái này rồi thì bạn có thể tải cái launcher ha. Thì cái launcher đầu tiên nó sẽ là Hytale F2B. Thì để tải các bạn bấm vô cái link mà mình để dưới phần mô tả, rồi bạn kéo xuống cái phần Release Set nè, nó sẽ có cái chỗ Latest, có nghĩa là mới nhất á. Đó, các bạn bấm vô, xong rồi bạn kéo xuống, bạn ở Windows á thì bạn kiếm .exe cho mình. Đây, thằng này .exe nè, là cho Windows nè. Đó, bạn chọn này, rồi save. Xong rồi các bạn chọn nó, chuột phải Run, Smart Screen nó sẽ báo cho bạn ha. Bạn bấm vô More Info, xong bạn chọn Run Anyway. Đó, xong bạn chọn Z. Ok, tới cái phần này thì bạn có thể chọn một trong hai cái đều được ha. Ở dưới đây thì nó sẽ là chỉ cài cho user hiện tại mà bạn đang đăng nhập vô, mình đang để là user test ha, hoặc là các bạn cài cho tất cả các user trên máy bạn luôn, bạn hãy chọn tất cả user, bạn chọn cái dưới cũng được. Rồi net nó sẽ nói là cái Hytale launcher nó sẽ được cài vô cái thư mục này, bạn chọn install, rồi các bạn hãy chọn run, bấm finish. Thì cái bảng join Discord, nếu bạn gặp vấn đề gì đó mà bạn cần hỗ trợ, bạn hãy vô cái Discord của nó nè, nếu không bạn chọn maybe later. Xong bây giờ bạn hãy đặt username mà bạn muốn, dù mình để VK phiên bản game thì cái này nó là release rồi chính thức á, còn pre-release là giống như thử nghiệm á bạn. Này chính thức nó sẽ ổn định hơn, thì mình khuyên bạn nên chọn release. Thì cái chỗ custom này bạn hãy chọn ha, và bạn có thể chọn cái thư mục, theo mình nghĩ cái này là cái thư mục mà bạn lưu dữ liệu của game á, kiểu như thế giới nè, setting đồ nè, thì bạn hãy chọn lưu vô OD hay gì đó, tùy bạn thôi. Còn nếu không thì bạn không cần tích cái này cũng được, nó lưu ở thư mục mặc định cũng được. Xong bạn chọn install. Sau khi cài xong thì bạn có thể bấm vô Play Hytale. Tiếp theo thằng Windows Firewall nó sẽ hỏi bạn cái này ha, thì bạn chỉ bấm Allow Access, bạn vô được là ok rồi đó. Giờ mình sẽ thử tạo thế giới ha, với là subscribe ha. Nếu mà bạn tạo thế giới mà nó bị lỗi giống như nè, bạn chỉ cần bấm Try Again thôi. Còn nếu không được thì các bạn tắt mở lại game, mở cái shortcut này ha, play lại. Ok, và mình đã vô được rồi ha. Đó thì bạn có thấy nó sẽ có tính năng online play ha, là bạn có thể chơi với bạn bè của bạn. Bạn chỉ cần chuyển cái này thành on, xong rồi bạn bấm save, xong rồi nó sẽ cho bạn cái code đó, xong bạn copy cái code này, bạn gửi cho bạn bè của bạn. Máy của bạn thì bạn ở trong thế giới đó, còn máy của bạn bè của bạn á, copy cái code đó vô server, rồi các bạn chọn join via code nè, rồi bạn bắt cái code vô, xong bạn chọn join. Ngoài ra bạn cũng có thể chơi server nữa các bạn, nó sẽ giống như Minecraft các bạn. Minecraft thì nó cũng sẽ có server premium, server không có premium. Hytale nó cũng vậy, ví dụ như bây giờ mình Hynatic.net đi, connect thì nó sẽ không vô được ha, này miễn phí mà. Còn Hynatic là cho những người mà mua Hytale rồi á. Cái thằng Hytale F2B này nó sẽ ghim cho bạn ba cái server, thì đây là ba cái server mà bạn có thể vô chơi được. Cái launcher nó cũng sẽ có cái phần feature server ha, là nó sẽ hiện cho bạn là ba cái server miễn phí mà bạn có thể vô chơi. Hiện tại thì mình biết có ba cái server này thôi, còn những cái server miễn phí khác mình cũng chưa tìm hiểu nữa. Thì mong là trong tương lai nó sẽ có nhiều cái server miễn phí giống như vậy nữa ha. Nó sẽ có đăng nhập ha. Cái này nó hơi bị lỗi các bạn. Này bạn nhập cái mật khẩu vô, xong rồi bạn nhập lại cái mật khẩu, xong rồi ở đây là bạn nhập email của bạn. Nó giống như Minecraft á. Đó là vô được server ha. Bạn hãy bấm nút M để bạn xem hiện tại có bao nhiêu người trong server ha. Bạn thấy là Hytale Hub mình sẽ demo cho bạn ba cái server luôn. Thằng Hytale Hub thì mình thấy dở một chỗ là bạn không cần phải đăng nhập nha các bạn. Nếu mà bạn không đăng nhập được thì có nghĩa là bạn có thể vô với bất kỳ tên nào đúng không? Nó không có bảo mật thì mình cũng không khuyên các bạn chơi server HyTurk, server của Thổ Nhĩ Kỳ, Turkey. Cũng y chang, cái thằng bên kia cũng nhập mật khẩu vô, xong bạn nhập lại mật khẩu, xong bạn nhập email đó.
M nè. Đó, bạn thấy là đây là những cái người mà trong server ha. Trong tương lai thì mình nghĩ là sẽ có nhiều cái server miễn phí khác, giống như server Hytale Việt Nam rồi đó. Thì cái thằng này nó cũng sẽ có cho bạn cài mod luôn ha bạn, có chơi mod luôn nè, 207 trang luôn. Bạn muốn đổi tên thì bạn vô đây. Thì nó cũng ở đây nó cũng có hiện số lượng người đang sử dụng cái launcher này ha. Thì hiện tại có 403 người đang sử dụng cái Hytale F2E. Cái tiếp theo mình sẽ giới thiệu cái thằng Hybrism. Thì thằng này là chủ yếu nó tập trung về mod nha bạn. Nó là một cái launcher quản lý mod, nhưng mà nó cũng sẽ có tính năng cho bạn chơi miễn phí. Thì để tải thì nó cũng y chang kia, cũng release it nè, rồi latest, xong bạn kéo xuống, rồi bạn kiếm .exe Windows nè, tải về, xong bạn chọn nó chuột phải Run as Administrator Windows Smart Screen. Nó sẽ hỏi bạn bấm More Info rồi Run Anyway thôi. Rồi bạn chọn Get, xong bạn chọn Get Started ha. Chọn ngôn ngữ nè. Hiện tại cái launcher này nó chưa có tiếng Việt nên mình cứ chọn tiếng Anh đi ha. Nè. Xong bạn chọn tên username rồi. Xong chọn Continue. Cái này bạn chọn cái giao diện của nó thôi, kiểu như màu sắc, hình nền nè, không quan trọng đâu. Continue. Cái này là chỗ để lưu cái file của cái launcher á, bạn để mặc định cũng được. Rồi bạn Enter Launcher, bạn có thể chọn phiên bản chính thức nè, rồi release là bạn thử nghiệm nè. Rồi trong đây nó sẽ có những cái version này nọ. Bạn có chọn latest cho mình. Latest là mới nhất á. Ở đây nó sẽ có cái nút Online Mode nè. Online Mode là kiểu chế độ bạn có thể chơi server được, chơi online được. Mình khuyên các bạn nên bật cái này ha. Để online thì bạn chơi offline online gì cũng được. Ở dưới đây nó sẽ có cái chỗ Mod Manager là bạn chọn nè. Thì bạn có thể tải mod ở đây, bạn bấm vô Browse Mod nè, rồi bạn hãy cài mod các kiểu. Ở đây nó sẽ có cái phần setting, bạn muốn đổi tên username nè, bạn bấm vô đây rồi bạn đổi thôi, rồi bấm vô tích. Ở đây nó có phần data nè. Thư mục data là bạn coi được là cái dữ liệu của Hytale nó được lưu chỗ nào. Ví dụ bạn hơi lưu vô OD thì các bạn cũng bấm vô download ở dưới đây. Vô bạn có thể tạo được thế giới, rồi đổi avatar cái kiểu, rồi mình tạo thế giới ha. Rồi, create. Đó nó sẽ bị lỗi với phần kia ha. Bạn try again thôi. Try again không được thì bạn tắt mở lại. Mình vô rồi ha, cũng online play được nè, đó cũng share được cái kiểu. Đó, ví dụ mình vô origin này, mình demo cho bạn là nó vô được server đó. Đó, vô được ha. Launcher thứ ba đây là Butter Launcher, cách tải nó cũng y chang vậy luôn, cũng release it. Đây ta kiếm .exe cho mình, .exe. Xong bạn chọn nó chuột phải Run as Administrator, More Info, Run Anyway. Rồi bạn chọn Z. Nó cũng sẽ hỏi giống thằng F2B, cũng là cài cho user hiện tại hay là cài cho tất cả user. Nè, install. Rồi run finish đó. Rồi bạn chọn nickname ha, rồi enter. Thằng này thì nó dở hơn thằng này ha bạn, là nó không có cho cài mod, nó rất là cơ bản. Bạn có thể chọn được phiên bản ha, release nè, rồi build, bạn cứ để là latest cho mình là mới nhất, install, xong mình chọn play. Chơi bình thường ha. Để chơi online cái thằng Butter Launcher á, thì bạn hãy nhớ là cập nhật phiên bản mới nhất nha. Đó, bạn check update nè, xong rồi các bạn chọn release nè, chọn cái build mới nhất, xong nó sẽ có cái nút online batch này nè. Đó, bạn click vô, xong mình chọn batch. Thì như vậy bạn mới chơi online được nha các bạn. Nó sẽ hơi bị phiền cái đó. Mình vô thử cái thế giới này nè. Đây, nó sẽ có online play ha. Ok, thì ba cái launcher này nó đều mã nguồn mở nha các bạn. Mã nguồn mở có nghĩa là các bạn có thể vào xem được code của nó, ở bên trong nó sẽ có cái gì. Nhưng mà nào là lập trình viên hay gì đó, bạn có thể vô xem được bên trong cái code nó sẽ có cái gì. Vô backend nè. Đó, thì mã nguồn mở thì bạn có thể xem được là nó có gắn mã độc hay là virus gì vô cái phần mềm hay không, thì nó sẽ an toàn hơn so với việc các bạn tải những cái launcher miễn phí không có cho bạn xem mã nguồn á. Thì cái cách mà mình tìm ra được ba cái launcher này á, nó khá là đơn giản, là mình vô GitHub. Thì đây là cái trang web để up những cái phần mềm và những cái code của cái phần mềm đó ha. Này bạn nào làm lập trình viên các bạn biết đó. Xong rồi mình search Hytale launcher, xong rồi mình lọc ở đây nè, nhiều sao nhất. Thì đây là cách mà mình tìm ra được ba cái launcher đó. Nhiều sao nhất hiện tại là Hybrism 456 sao nè, Hytale F2B là 378 sao nè. Ngoài ra cũng có những cái launcher khác ha, ví dụ như Hytale launcher, thằng này chỉ có 156 sao thôi, nhưng mà thằng này thì nó ghi tiếng Nga nha, nên là nó hơi xú á. Hytale thì thằng này không phải là launcher. Xong tới Butter Launcher 102 sao. Ở đây bạn cũng có thể xem được cái thời gian cập nhật của nó. Ví dụ Hybrism là nó cập nhật 2 ngày trước, thằng F2B thì cập nhật 14 tiếng trước nè. Thì khi các bạn nên xài những cái launcher nào mà nó cập nhật liên tục á, cập nhật càng mới nó sẽ càng tốt. Tại vì có thể là cái launcher nó gặp lỗi hay là có một cái vấn đề gì đó thì nó sẽ cập nhật sớm nhất cho các bạn. Thằng Hytale launcher này nó cập nhật 18 ngày trước nè. Butter Launcher thì nó mới cập nhật ngày hôm qua nè. Rồi hai launcher thì nó cũng ghi tiếng Nga luôn, nên mình thấy cũng hơi xú. Mấy thằng này thì ít sao quá, nên mình khuyên các bạn chú ý là nên xài thằng F2B hoặc là Hybrism thôi ha. Còn nếu hai thằng này không được vì một lý do đó thì bạn có thể thử Butter. Ok, một cái nữa mà mình quên nói đó chính là F2B á, khi bạn cài xong nó sẽ có cái shortcut ở ngoài desktop luôn. Butter Launcher cũng vậy, nhưng mà thằng Hybrism á nó sẽ không có shortcut ha. Thì ví dụ như bạn lưu nó trong thư mục download đi, thì các bạn đừng xóa cái .exe này ha các bạn. Hai cái launcher kia thì bạn xóa cái .exe cũng được, nhưng mà thằng này á thì bạn đừng có xóa nha. Cái launcher là nó là cái này luôn á, để bạn kéo ra ngoài desktop á, để cho bạn dễ mở á, thì bạn chuột phải nè, send to desktop create shortcut. Đó, thì bạn đừng xóa này nha, tại bạn xóa cái này là bạn không mở được game đâu. Xong rồi bạn có thể đổi tên ha, Hybrism, rồi bạn mở lên. Ok, thì đó là kết thúc video. Nếu các bạn thích cái video này, các bạn hãy để lại một like, subscribe, share và bình luận ở bên dưới. Cảm ơn các bạn đã xem video này và hẹn gặp lại các bạn ở video tiếp theo.